Good evening, xin kính chào toàn thể quý ông bà và anh chị em. Hôm nay ngày thứ ba, ngày 21 tây tháng 7 năm 2020. Bình an ở cùng tất cả anh chị em. Hôm nay mình có khách đặc biệt, mời bà Rosy, mặc mình quên mất tên của bà rồi. Rosy mặc gì? Ủa đâu mất tiêu rồi ta. Quý vị để tôi chút xíu. Um, oh. Hôm nay mình có mời được một bà từ PPP, um, chương trình PPP, tức nghĩa là từ ở Tiểu Bang Colorado Office of Economic Development, tức nghĩa là bên văn phòng của Tiểu bang lo về vấn đề cũng như là kinh tế. Hôm nay bà Rosy Alberto McDonough sẽ lên nói chuyện với cộng đồng của chúng ta. Một lát nữa thì khoảng chừng 7 giờ 10 tôi sẽ gọi cho bà, rồi bà sẽ có nói chuyện một chút xíu về vấn đề chương trình PPP giúp cho những người chủ nhân, những các cơ sở thương mại nhỏ ở trong tiểu bang Colorado của mình. Thì tôi mời bà lên để cũng như nói một cái phần nào thật là ngắn gọn tóm tắt, rồi sau đó thì mình sẽ hẹn lại với bà vào ngày hôm sau. Những ngày sau thì mình sẽ xem thử coi bao nhiêu người trong cộng đồng của mình là những người các chủ nhân của các tiệm rồi đó, các chợ hoặc là các nhà hàng hay tiệm nail, tiệm máy cần muốn nói chuyện với bà. Riêng thì tôi sẽ cố gắng tổ chức một ngày nữa, nhưng mà ngày này ngày dành riêng cho cái giới thương mại, thì bà sẽ nó cũng như là có một cái webinar ở trên mạng để gặp gỡ cộng đồng của chúng ta, bà trả lời thêm những chi tiết. Thì hôm nay chỉ có bà lên chào và nói tóm tắt về cái chương trình PPP. Thì sau đó thì tôi cũng như sẽ là mình để cho hiện bây giờ quý vị đừng có gửi câu hỏi liền, tại vì mình như vậy mình không có kịp để mình thấy những cái câu hỏi, thì để cho bà nói chuyện hết khoảng chừng 3 giờ xin lỗi, khoảng 7 giờ 30 thì mình sẽ để cho quý vị hỏi câu hỏi. Quý vị nào đang xem chương trình live của mình trên YouTube, rất tiếc là hiện bây giờ tôi không có thể nào theo dõi trong YouTube để trả lời những câu hỏi. Quý vị nào chịu khó trở về lại bên trang mạng của Facebook của ban đại diện cộng đồng, quý vị có thể chuẩn bị đặt câu hỏi trên Facebook. Thì tại vì hiện bây giờ đó thì trên cell phone của tôi đã cài đặt sẵn những lời bình luận. Thì ngày hôm nay, trước hết thì xin kính chào toàn thể quý ông bà và anh chị em đến chương trình Nhịp Sống Việt Colorado của cộng đồng người Việt Nam, người Việt quốc gia Colorado của ban đại diện cộng đồng. Hôm nay thì một lát nữa thôi, khoảng chừng 7 giờ 10 tôi sẽ liên lạc với lại cùng bà Rosy McDonough. Bà sẽ lên nói chuyện với cộng đồng của chúng ta sơ lược về vấn đề chương trình PPP, rồi sau đó sẽ trả lời vài câu hỏi. Nhưng mà tôi thì nghĩ rằng thì mình sẽ mời bà một bữa khác nữa nói chuyện riêng với cộng đồng của mình, với những giới thương mại. Thì mình sẽ cố gắng coi thử bao nhiêu người interest, tức là bao nhiêu người muốn để gặp gỡ riêng và có một cái buổi hội thảo để học về cái chương trình của PPP. Ok, bây giờ mình sẽ chuẩn bị liên lạc với bà để mình bà có một cái presentation, tức là ở trên một lát nữa khi bà nói chuyện đó thì trên màn hình tôi sẽ có một cái PowerPoint, tức là có một cái presentation. Thì bà sẽ nói chuyện sơ lược, thì quý vị hãy xem cái màn ảnh. Hình như là mình phải để màn ảnh chiều dài như vậy thì nó sẽ ok. Let me see, bây giờ mình sẽ gọi cho bà. Quý vị đợi mình chút xíu nha. Bà Rosy McDonough. Ok, bây giờ tôi sẽ gọi cho bà. Ok, bây giờ mình gọi cho bà, ok?
Hello, this is Rosy. Rosy, this is Father Dang. How are you? Oh, pretty good. Thank you, Father Dan. Yes, welcome to our live talk show on live on Facebook and streaming on YouTube. You are talking to the Vietnamese American community in Colorado. So quickly, thank you so much for willing to come up today to talk about the PPP program. And I think if you can maybe do a quick presentations, like say hello to everybody, and maybe I can help you to translate a little bit. And go ahead, introduce yourself. Absolutely. So, thank you for the opportunity to be with you and your program. We are the Colorado Minority Business Office. We shorten that by MBO. We are part of the Office of Economic Development and International Trade. And we have a small but mighty team. My team has 3 people in the office, and we have some experienced consultants that can work with people and help them go through the PPP process or the EIDL process with the SBA at no cost to the business owners. So that's one thing that we do. And if you want to translate that, I'm not sure if Sure. it's a good moment to start. Yeah. Kính thưa quý vị, đây là bà Rosy McDonough thuộc về của tiểu bang Colorado, trong bên văn phòng về kinh tế thương mại, tiếng Mỹ gọi là Office of Economic Development International Trade. Hiện bây giờ trên màn hình của quý vị, so on the screen right now I am displaying the first slideshow that has your picture, and of course maybe you quickly we have what's the other one is Yeah. So Ulysses. my name is Rosy McDonough. I'm the first picture there. Okay. Then the second person is Ulysses Fernandez. Ulysses. And then down below we have Talia Bond and Mark Gittes and Caroline Terrell. And they are all business consultants that can help businesses. Dạ. Đây là dạ. Ok, thì bây giờ đây là những nhân viên của tiểu bang Colorado sẽ nói chuyện về vấn đề thương mại PPP chương trình nha. Okay, so alright, so we are on the first slideshow. So you go ahead and I think I'll tell you this. Why don't you go ahead and talk, and then maybe I can recap as much as I can in Vietnamese later on. Go ahead. Perfect. So with COVID starting in the middle of March, the Office of Economic Development set up this choosecolorado.com/COVID-19 website that has all kinds of resources for businesses. Paycheck Protection Program is one of them. Economic Injury Disaster Loan is another one of them. Then the SBA also has the Express Bridge Program loan pilot, and then the SBA debt relief. What it means is that some of these programs, people can go and apply for the loans, and they can use them for their business. And I'll let you explain a little bit on that. And then the next slide is going to talk about who are the organizations that are still doing the PPP loans. Okay. Như quý vị biết rằng là các chủ nhân nào hiện bây giờ mình đang nói chuyện về rất là đặc biệt cho những người chủ nhân của các tiệm quán, những các cơ sở thương mại nhỏ. Thì đây là cái chương trình mà của tiểu bang Colorado sẽ giúp cho mình có những cái chương trình loan trong SBA, cũng giống như là về vấn đề trong cái thời buổi dịch bệnh của COVID-19. So I'm displaying the second slideshow right now on the resources. Trong những cái slideshow, trong cái slideshow này, PDF này đó, thì tôi sẽ, sau khi nói chuyện xong với bà Rosy thì tôi sẽ upload lên trên trang mạng của ban đại diện cộng đồng để quý vị có thể download. Nếu mà không download được thì quý vị có thể nhắn tin cho tôi, rồi tôi sẽ email ra cho quý vị cái file PDF này để cho quý vị tham khảo. So I would try to upload this onto Facebook with the PDF, but if somehow it doesn't work, then I ask the community to contact me privately, and then I will forward out to the PDF for them to just look through with the information. So go ahead, Rosy. Absolutely. Thank you so much.
So one of the things that we noticed with the PPP, the Paycheck Protection Program, is that some businesses had difficulty accessing to those loans via their commercial bank. So what happened is the federal government and the state of Colorado joined forces, and they set up different PPP loan funds through what we call micro lenders, which are smaller lenders in the community that have language capabilities. They are much more in tune with the small business community. So that's what you can see in that slide. We have Set Finance, and the name of the person is there with their phone number and their email address. Then we have Colorado Enterprise Fund, and we have Dream, other micro lender as well, and Colorado Lending Source. They all still have funds to be loaned the small business community all the way through August 8th. So there's still an opportunity for small businesses to receive these PPP loans. Okay. So I am on the third slideshow right now, right? So for the PPP, right? Correct. Yes. Correct. Okay. Như là nhắc lại cho quý vị một lần nữa thì trong khi bà đang nói chuyện đó thì tôi sẽ có những cái slideshow để như vậy quý vị thấy trực tiếp trên màn ảnh. Tôi sẽ sau khi nói chuyện xong bữa hôm nay đó thì tôi sẽ upload cái file này, PDF file này là cho có những cái thông tin cho quý vị xem. Nếu mà không được ở trên Facebook á, thì xin quý vị hãy gửi email cho tôi joseph.dang @denvergov.org. Tôi sẽ gửi ra cho quý vị cái chương trình PPP, cái thông tin này để cho quý vị xem tham khảo nha. Okay, go ahead, continue on the are we on the third or fourth slide? We are on the fourth slide. Okay. One thing I want to mention on the third slide, you're going to see all these different micro lenders. Our consultants at the Minority Business Office can help you get ready for that loan so you are successful at receiving those funds. On the slide number 4, we talk about some other COVID resources that are available for small businesses. So there were also a lot of other questions about unemployment, eviction and rental assistance, student loans, specific resources for different industries. And that's what I'm going to be talking next on the fifth slide. Okay, fifth slide. Như quý vị thấy rằng là cái trên cái slide thứ tư này đó thì nó có nói chuyện về vấn đề chương trình PPP, và những người trong nhóm này họ sẽ có thể giúp cho quý vị trong 5 chương trình Unemployment Layoff Assistance, Eviction Rental Assistance, Student Loan Grace Period và Trade và Travel Advisory, và cái thứ 5 là Specific Resources for Industry. Okay, so we're next to the fifth. Okay, so we're on the fifth one. Thank you, Father Dan. Yeah. And so some cities and municipalities also set up some of the loan funds to help their own local businesses. So, for example, we have the City and County of Denver. We have the Aurora Economic Relief Loan and Grant Program. In Boulder, there was another one that was set up as well. The town of Superior, the town of Lafayette, different municipalities set up their own funds. And so this presentation has links to all of these different funds, so you can access those, or you can also Google some of this information and say Aurora Economic Relief Fund and Grant Program, and you will be taken to their page. Yeah. So just know that local entities also have set up local resources for you. Yeah. Cũng như quý vị biết rằng đây là những cái chương trình của tiểu bang lo cho quý vị, thì tất cả các quý vị nào trong các thành phố khác giống như thành phố Aurora, Lafayette, rất là nhiều, hiện bây giờ đó thì quý vị có thể vào trong những cái thông tin này của bà, có nói chuyện về mỗi thành phố có một cái sự liên hệ nào đó để giúp cho tất cả mọi người, giống như là cơ sở thương mại nhỏ, mình gọi là small business. Okay, alright, so we are still on a 5 or number 6? We're on number 7. Oh, number 7. Okay. General tips for the business owners. Number 6. Yeah, number 6 has other resources, Father Dan. Yes. For example, per industry.
So the art and culture industry, there are some resources there for minority businesses. Tourism and hospitality industry has other resources as well. So when you share this PDF, that will go with the information. Yeah. Okay. Đây là tất cả những And thông. Yeah. So definitely, I think everybody, that especially the business owners, should get a hold of this PDF. So because it has a lot of information for them. absolutely. Okay. So when we talk about number 7, I wanted to put this in front of you because, sometimes us as immigrants, we have a little bit of financial modesty, or we have a little bit of a modesty in asking for help. And what I want to say today is that we are a part of a bigger network that can help you. And these SBDC local offices and the weekly webinars that they offer are at no cost to business owners. Then there are also local chambers of commerce. There are groups like yours, Father Dan, Yes. that are very much into guiding people through this pandemic and making sure that they get the resources they need. So I want to invite everybody to don't be shy. Contact your bank, contact your suppliers, and contact your lenders, and ask them to see what are they seeing in your industry, in your market, so you can morph your business to the needs of the market that we're seeing currently. Yeah. Thì như quý vị biết rằng là, như một lần nữa tôi xin nhắc lại một lần nữa là sau khi buổi nói chuyện này thì chúng tôi sẽ upload những cái thông tin này PDF lên trên Facebook để cho quý vị có thể download. Nhưng mà nếu không được thì quý vị có thể gửi email cho tôi để mà tôi có thể, giống như kỳ trước mà mình có cái email về cái chương trình giống như những tờ giấy để cho tiệm nail, tiệm tóc đó, thì quý vị hãy email tôi rồi tôi sẽ gửi ra. Đây là những cái thông tin mà thường cho, thí dụ như quý vị có thể liên lạc với lại SBDC Local Office, hoặc là mình sẽ có những cái chương trình như là hội thảo trên mạng hàng tuần. Bây giờ đấy là có là weekly webinar rồi. Đồng thời mình có liên lạc với những người trong Chamber of Commerce, là bên dịch vụ thương mại đó, Industry Business Association, thì quý vị phải nên liên lạc với lại nhà băng của mình, hoặc là những cái chỗ mà supplier, giống như là nếu mà nhà hàng thì mình có những cái chỗ mà làm bán thực phẩm xỉ cho mình đó, supplier rồi. Và quý vị có thể nói chuyện đến những cái công ty giống như nhà băng, họ cho mình mượn tiền, vay tiền, lenders. Okay, go ahead. Go ahead. Oh, sorry, I was on mute. I apologize. Oh yes, go ahead. So slide number 7 and slide number 8 basically talks about general tips for business owners. But one of the things that we've been seeing clients do is contact their own clients, their own clients that they already have, and figure out what are some other ways that you can increase your current sales to those clients. They know who you are, they know how you operate and how efficient you can be. So if they are looking for different ways to provide services, just make yourself available to that. Also think about take advantage of the technology resources that you might be able to see. Many people are staying home. Many families are thinking about not sending their kids home. What are some of the needs that you can see in the market, and how can you, create a new division within your own business that may serve those needs for the public? Teaching lessons, sessions online, I think we have to embrace the technology that we have available for us, and make sure that we change our business to the needs of our public right now, or the consumers, and continue in a different way to operate our business. So that's my last piece of information that I have for them. Oh, wow, that was quick. And and also after you do that, I would love to give them the phone number where they can call us, and we can set up an appointment for them to see a consultant at no cost as well.
Sure. And I do believe that you do have the first slide show that we do have your name and your phone number. So maybe I can zoom this in. It has your name as Rosy McDonough, and then 303-844-3701. Yes, Or and that is my office phone number. There is another phone number that I would love to give them right now, and if you okay, can put it on your Facebook page, because everybody's working from the house, and I am just a few times in the office, but not all the time. So I want to give you this number sure. for Ulysses Fernandez, and he will be able to take all your calls and make sure that he transfer you to a consultant. His number is 303 501 501. 6083. Okay. Cái người bây giờ bà nói rằng là có một cái người mà quý vị có thể liên lạc với cái số điện thoại, tại vì bây giờ đó hiện giờ ai cũng làm việc ở tại nhà, nên cái người mà có thể giúp cho quý vị để mà làm hạn, để mình làm những cái đơn giúp cho PPP, ông người đó tên là Ulysses Fernandez. Số điện thoại là 303 501 6083. So I'm gonna tôi sẽ đánh vào trong cái I'm gonna put this onto the Facebook really quick. So Thank you. Ulysses, Ulysses, right? Ulysses, yes. Yeah, Ulisses. Right. And then Fernandez. Okay. And his phone number is 303-501-6083. There we go. Correct. Correct. Yes. Okay. And can They I put can the also email use my address? email Sure. address if they want to. My email address also works. Okay. It's just that the numbers that I have there on that slide are the office phone numbers, and like I said, we're not there all the time. Okay. And for the email address, that is Rosy.mcDonough, and then at MB Colorado, right? MBOcolorado.com. Yes. Okay. Alright. Đây là địa chỉ email của bà Rosy. Rosy.McDonough. Tôi cũng sẽ bỏ lên trên của trang của ban đại diện cộng đồng của mình. Quý vị đợi cho tôi một chút xíu. So I'm still typing in MC MB O C O Colorado. Colorado.com. Okay. MBO. That is, what is MBO stand for? Minority Business Office. Minority Office of Businesses. Okay. Đó là tôi. Yes. Yeah. Tôi vừa mới đưa lên trên chỗ lời bình luận ở trong Facebook đó, là của số điện thoại của ông Ulysses. Mình có thể liên lạc với ông để cũng như là giúp cho những quý vị nào cần apply những cái chương trình PPP, và đồng thời địa chỉ email của bà Rosy McDonough at mbocolorado.com. Bây giờ thì chúng tôi sẽ quý vị nào có câu hỏi nào cũng như là một câu hỏi rất là sơ lược, quý vị có thể đánh vào trong Facebook. Hiện bây giờ quý vị nào đang coi tôi trong YouTube, tôi không có thể nào vào trong cái YouTube để mà xem hoặc là những lời bình luận hoặc câu hỏi, thì xin quý vị hãy chịu khó vào trong trang mạng Facebook của ban đại diện cộng đồng người Việt Colorado. Bây giờ ai có câu hỏi gì thì quý vị có thể gọi cho tôi. So I told Rosy, I told everybody that one day, maybe one of this day we will have a like an hour webinar, so all of the business owner can get all together in one place, and then we can have you guys do thorough presentations. We'll be happy to do that. We'll Yeah. be very happy to do that. So as of Father Yes. Dang, before I know you have some other topics to cover.
But I also wanted to mention about the other fund that I told you over the phone, Energize Colorado Gap Fund. It is a $25 million small business loans grant that will boost small business enterprises in Colorado. Uh-huh. So these are very small businesses with less than 25 full-time employees. And the total funding can be about $35,000 with a $15,000 grant and $20,000 loan at 1% interest rate. Ok. Hiện bây giờ thì có một cái công ty họ giúp cho những người nào mà cơ sở thương mại mà ít hơn 25 người thì họ có một cái tiền 25 triệu đồng tiền bổng, tiền grant. Trong đó thì mình có thể mượn lên mình xin được tới 35.000 đô la để mà giúp cho cái tiệm của mình. Thì trong đó thì có 15.000 thì là tiền mà họ cho, còn 25.000 kia thì mình mượn chỉ có 100% mà thôi. Ok. Go ahead. Okay. And the priority for this GAP fund is all Colorado minority, women, and veteran-owned businesses and businesses that are located in rural areas of Colorado with a population of less than 50,000 people. So these loans are going to be specifically assigned for people that have limited or no access to capital from SBA. So meaning they didn't get a PPP or they didn't get an idle loan because of lack of time or lack of knowledge on how to do it. So this loan is specifically targeting these businesses that did not get any funding through COVID-19, but they experienced losses through COVID-19. Yeah. Đây là những cái chương trình này có thể giúp cho những quý vị nào mà trước đây apply cho chương trình PPP mà không có được nhận hoặc được vào, giống như là tại mình bị trễ hoặc là bị trục trặc cái gì đó, thì đây là những cái chương trình mà giúp cho nhất là những người mà trong những thành phố mà ít cư dân, mình nói là ngoại ô đó, rural, thì bây giờ thì nếu mà chỗ đó thí dụ như dân số dưới 50.000 người thì họ sẽ dễ dàng giúp cho những cái cơ sở thương mại nhỏ này. Ok. So right now let me see if anybody have any question. Hiện bây giờ quý vị nào có câu hỏi cho bà Rosy không? Quý vị hãy đặt câu hỏi cho bà Rosy trên trang mạng của Facebook của ban đại diện cộng đồng của mình. Cái website đó tên là let me see here, Energize, right? EnergizeColorado.com. EnergizeColorado.com, okay. That's how they can apply, and they can, like, right after they go to the website, it's going to ask them to sign up for the newsletter. And this loan is going to open on August 1st. So if they are already under that list, they will receive a notice that the GAP fund application is open. Yeah. Thì mình có thể mình vào trong đó và mình ghi danh để khi mà họ có những cái thông tin gì đó thì họ sẽ đưa ra cho quý vị. Thí dụ như là ngày mùng 1 tháng 8 này bắt đầu chương trình loan đó sẽ có cho mình. Ok. Ok, so let me see. Ok. Hiện bây giờ ai có câu hỏi? Go ahead. So they can basically start getting ready by gathering documents that show how they have been impacted by COVID-19, such as bank records, point of sale receipts, profit and loss statements, or any tax filings. So we also have within this program, EnergizeColorado.com, we have mentoring to assist them in filing with the application, and translation is available as well. Yeah. Thì quý vị khi mình vào trong cái Energizer Colorado đó, trên cái trang mạng này sẽ khi mà mình làm nộp đơn xong
thì sẽ có những người nhân viên họ liên lạc với mình và có những người thông dịch giúp cho mình về trong những cái chương trình này. I'm still typing in Energizer Colorado. So Energizer Colorado Colorado.com. Okay, so that's the website. Okay. I texted you the website. Okay, yes. So you can. Yeah. So yeah, I just put into the Facebook for everybody. As of right now, I don't see anyone submitting questions. So I guess eventually people are going to have to contact you personally through email or through the phone number that we gave for Ulysses. Yes. Yes. And also, let me give you my personal cell phone. So if they want to call me about Energize Colorado, they can always call me. It's 720 556 6039. Yeah. Và thí dụ như quý vị nào mà muốn liên lạc trực tiếp với bà Rosy thì đây là số điện thoại của bà cho là 720 556 6039. Có thể hỏi về những cái chương trình về PPP. I did ask you about this question, and I think I'm gonna relay this to the Vietnamese community too. All of this program is available for the community for free. It doesn't. That your office doesn't charge anything, right? That is correct, Father Dan. We work for the state of Colorado, and the way we pay for all these services is your taxes that you pay as residents of Colorado. Yeah. So there's no cost for anybody. Yeah. Cái chương trình này hoàn toàn miễn phí cho quý vị nào là các cơ sở thương mại. Thì quý vị nào cần sự giúp đỡ để xin những cái tiền loan giúp cho cơ sở thương mại nhỏ của mình, thì đây là cái cơ hội quý vị có thể liên lạc và làm giấy tờ với lại bà hoàn toàn miễn phí, không có thì tôi hỏi rằng cái có tiền lệ phí gì không, thì tất cả những cái tiền thuế má mà mình đóng vô hàng năm cho tiểu bang đó, thì đây là những cái lương bổng cho những người này giúp cho cơ sở thương mại của mình. Okay? Perfect. All right. So please let us know when you want us to come to visit your businesses and bring more information, and we will continue with these resources for them. Yeah. Thì như quý vị biết rằng là nếu quý vị có cần sự giúp đỡ đó, thì quý vị có thể liên lạc trực tiếp với là bà Rosy. Bà vừa mới cho số điện thoại đó là 720 556 6039, hoặc là email của bà tại rosy.mcdonald@mboscolorado.com. Thì tôi đã bỏ lên trên Facebook, trên lời bình luận của trang mạng của ban đại diện cộng đồng, quý vị có thể tham khảo. As of this time, I don't see anybody asking any questions. Let me see. Thưa quý vị, có ai có câu hỏi gì với bà trước khi mình cúp phone với bà hay không ạ? Okay, so as of right now, we do not have any questions. So if we do, I'm gonna guide them to your email address, or they can contact either Ulysses or you. Okay? Perfect. Thank you so much. Thank you for the opportunity to talk to your audience, and let me know how else I can help. Thank you so much, Rosy. You have a wonderful day. Thank you, Father Dan. Bye bye. Kính thưa quý vị, quý vị vừa mới nghe tiếng live của bà Rosy McDonough thuộc về văn phòng của Tiểu Bang Colorado về economic, để mình nhớ cái văn phòng của Economic Development and International Trade. Bà thuộc về của bên minority, tức nghĩa là cũng như cho giới thương mại mà những người thiểu số đó, dân thiểu số. Ok. Rồi thì bây giờ mình đã nói chuyện với bà xong trong chương trình này. Thì tôi hiện bây giờ thì hôm nay thì rất là lạ là không có thấy ai hỏi về những câu hỏi gì hết. Thì tôi nghĩ thì quý vị nên có câu hỏi gì về vấn đề mình làm điền đơn cho cái cơ sở thương mại mình, nhất là những cái tiền mà để giúp cho mình trong cái thời gian đại dịch này. Quý vị có thể liên lạc trực tiếp với bà Rosy McDonough. Số điện thoại của bà là
720 556 6039, 720 556 6039. Địa chỉ email của bà là rosy.mcdonough @mbocolorado.com. Rồi quý vị có thể vào trong trang mạng của energizercolorado.com, hoặc là quý vị có thể liên lạc với lại ông Ulysses Fernandez, là người có thể làm hàng cho quý vị, để cũng như là họ sẽ ngồi xuống và giúp cho quý vị tận tình để làm đơn để mình xin trợ cấp để giúp về tiền PPP, như là mình có thể mượn tiền với cái chấm lãi lời thấp, rồi cái số tiền đó mà cũng có thể mình xin được cái tiền grant. Thì như nãy bà nói đó, là có thể mình xin được lên tới 35.000, nhưng mà trong 35.000 đó thì có 15.000 đồng, 15.000 đô la là mình xin không cần phải trả tiền lại. Còn cái 25.000 kia thì mình có thể giữ lại, cái đó là mình sẽ trả về theo như cái tiền loan, với chỉ có một chấm mà thôi. Ok. Bây giờ thì mình sẽ trở lại trong màn hình khoảng chừng vào lúc 8 giờ trong cái chương trình bình thường của mình. Ok. Mình sẽ trở lại trong vòng 8 giờ với chương trình của hàng ngày.